Vâng, chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật lớn để cảm ơn cô MC xinh đẹp ạ. Một tràng pháo tay thật lớn ạ. Vâng, và bác Sâm muốn là khi mà chúng ta vỗ tay thì hãy một tràng pháo tay thật lớn và một nụ cười thật tươi đã. Cười tươi đó đã. Có phải là khi mà chúng ta cười thì khuôn mặt của chúng ta sẽ đẹp hơn không ạ? Đúng không ạ? Điều quan trọng nhất đó là khi mà chúng ta cười thì tất cả những người nhìn mình họ cũng sẽ chỉ cười. Có thể nói là một cái nụ cười nó vô giá, nhưng mà có vẻ như thực tế trong cuộc đời này đôi khi chúng ta lại đang bị tiết kiệm nụ cười, đúng không ạ? Có phải không ạ? Về nhìn mặt chồng không cười nổi, có không? Thực sự là cái nụ cười, người ta nói là nụ cười không làm nghèo người cho đi mà làm giàu người nhận nợ. Và khi mà mọi người nở một nụ cười thì tất cả cái năng lượng của chúng ta sẽ được tỏa ra, mà người ta hay nói là của gì, nụ cười tỏa nắng, có không ạ? Và chắc chắn bác Sâm nhìn nụ cười của mọi người thì bác Sâm cũng có thể biết được mọi người đang mắc cái bệnh gì ở trong người. Mọi người có tin điều này không ạ? Nó vô cùng quan trọng, bởi vì hiện nay có một cái loại bệnh mà chúng ta đang mắc phải rất là nhiều, mà ngành y tế của chúng tôi lại đang rất là trầm trọng, đó là bệnh gì ạ? Bệnh gì ạ? Tử kỷ, trầm cảm. Trầm cảm, lo âu, tự kỷ đang là một căn bệnh gia tăng rất là khủng khiếp. Đó là một căn bệnh mà cái trạng thái năng lượng của chúng ta bị gì? Giống như chiếc điện thoại của chúng ta mà không còn pin thì cho dù là có iPhone 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 thì cũng trở thành cục gạch hết. Cho nên ngày hôm nay bác Sâm biết được rất là nhiều người từ ở xa tới, có người từ tận Hà Tĩnh mà cũng vào đây, có người từ Phan Thiết cũng vào đây. Điều đó có phải là chúng ta đang có một cái nhân duyên rất lớn với nhau không ạ? Có không ạ? Có thì hãy dành cho chúng ta một tràng pháo tay, và hãy một tràng pháo tay thật lớn để cảm ơn người mời tới đây ngày hôm nay đã. Bác Sâm xin hỏi là ai lần đầu tiên được nhìn thấy bác Sâm ở ngoài đời? Wow, rất là nhiều đúng không ạ? Có người hỏi là đây trong Dung là nhìn thấy đứng tuổi hơn này, già dặn hơn này, mà ra đời gần 60 tuổi rồi mà như thế này, mọi người nghĩ là không phải. Điều đó bác Sâm cảm thấy rất là hạnh phúc, bởi vì gì? Mình 60 tuổi rồi mà nhiều người nhận không ra mình nữa. Hãy dành cho bác Sâm một tràng pháo tay thật lớn ra. Nhưng mà có thể khẳng định với mọi người đó là bác Sâm ở trong Dung với bác Sâm ở ngoài đời là một. Chỉ có điều là bác Sâm phải xem lại cái đường ăn ở của mình như thế nào, mình Dung nó lại làm dìm hàng mình vậy. Đúng không ạ? Phải xem lại, mình phải xem là em ơi, xin xin thầy. Khi mà mọi người ra thì chúng ta sẽ có dịp, mà bác Sâm cũng nghĩ rằng ngày hôm nay chắc, bởi vì nếu như không có nhân duyên với nhau thì chắc chắn là chúng ta khó mà có thể gặp được ở đây, đúng không ạ? Có không? Bác Sâm đang viết một cuốn sách đó là Nhân duyên tiền định. Bao giờ, đúng không ạ? Điều này không phải dễ dàng gì, và bác Sâm cũng tin rằng trong cái vũ trụ này tất cả những cái mối nhân duyên tuyệt vời nó sẽ dẫn dắt chúng ta đến với nhau. Và bác Sâm rất tin đó là cuộc đời của chúng ta sẽ có hai thứ, đó là phước lực và nghiệp lực. Ngày hôm nay tất cả chúng ta có mặt ở đây đều có một người ngoài xã hội kia, người ta lo đủ thứ,
cơm áo gạo tiền lo kiếm tiền, nhưng nói là dành một buổi để đi nghe chương trình sức khỏe, họ không đi. Họ sẵn sàng ngồi với bạn bè tán phét cả một ngày, hoặc là uống bia uống rượu cả một ngày, nhưng bảo là dành ra thời gian 1 đến 2 tiếng đồng hồ để nghe những kiến thức chăm sóc sức khỏe, họ bảo là tao bận lắm. Có không ạ? Cho nên không dễ dàng gì. Và thực sự bác Sâm rất là trân trọng chúng ta ở đây, bởi vì bác Sâm biết là tất cả những người có mặt ở đây đều là những người quan tâm tới sức khỏe của mình và gia đình mình. Còn nếu không quan tâm, chắc chắn là chúng ta bây giờ đang ngồi ở quán cà phê, đúng không ạ? Hoặc là đang đi làm gì đó, đúng không? Cho nên hãy dành cho chính chúng ta một tràng pháo tay thật lớn ạ. Vậy thì chúng ta có mong muốn là mình sẽ trở thành người thầy thuốc tốt nhất của chính mình không ạ? Mình có mong muốn là mình sẽ quản trị được sức khỏe của mình không ạ? Mình có mong muốn là sau cái chương trình này trở về sau chúng ta không phải đến bệnh viện nữa không ạ? Thưa với quý vị, trong cái thời gian vừa qua thì Bậc Trâm chúng ta đã xem và đã nghe những cái sự việc rất đáng tiếc trong ngành y. Bác Trâm không muốn nhắc lại, nhưng mà sự thật nó hiển nhiên như vậy. Một cái máy tán sỏi thận từ cuối 2023 đã hỏng rồi, mà vẫn có 255 người vẫn được chỉ định tán sỏi thận. Một cái điều mà bây giờ bác Trâm không thể tưởng tượng, cũng không hiểu nổi là tại sao lại có thể diễn ra được ở trong một cái ngành y. Điều đó không thể có được, nghĩ cũng không ra, nhưng đó lại là một thực tế. Và sau này thì bác Trâm mới hiểu được một cái câu mà đôi khi trước đây là mình không hiểu: nhất thể hành y, tam thể suy. Một đời làm y có thể 3 đời suy vong, nếu như người hành y đó không làm đúng y đức. Nhất thể hành y, tam thể suy. Nhưng nếu như nhất thể hành y đức thì tam thể vượng. Nó chỉ khác nhau một chữ y và một chữ y đức ở đó thôi, không đơn giản thế nào. Và thực sự khi mà bác Sâm nghe những cái câu chuyện trong ngành của mình, một cái nỗi đau, một cái nỗi không hiểu là bây giờ mình sẽ nói thế nào. Chính vì vậy mà bác Sâm, Viện Y học Sự sống đang cho xuất bản một cuốn sách hiệu quả, hậu quả và nhân quả trong ngành y. Thưa với quý vị, điều này không hề đơn giản. Đa số kể cả người thầy thuốc cũng như chính chúng ta đang chủ yếu nghĩ tới hiệu quả mà chưa nghĩ tới hậu quả, chứ chưa nói gì là nhân quả. Nó khủng khiếp lắm quý vị. Không những trong ngành y mà trong cuộc đời của chúng ta, khi nói làm bất kỳ điều gì cũng phải nghĩ tới hiệu quả, hậu quả và nhân quả. Sau cái buổi này đừng nhớ gì cả, nhưng chỉ nhớ cho bác Sâm 3 chữ quả là đủ rồi. Khi chúng ta nói một điều gì đó, suy nghĩ một điều gì đó, đưa một cái gì đó vào trong cơ thể của mình, hãy nghĩ rằng cái này nó sẽ được hiệu quả là gì, hậu quả về lâu dài có thể xảy ra là những điều gì, và nhân quả chúng ta đang gieo là nhân quả. Nó không hề đơn giản. Và Viện Y học Sự sống cũng đang có một cuốn sách sắp xuất bản, đó là gì? Nhân, duyên, quả và nghiệp. Nếu như chúng ta thực sự hiểu thấu, chúng ta đã gieo cái nhân gì, vào cái duyên gì, cái môi trường nào để nó quả nó trổ ra, và nó cứ lặp lại, nó tạo thành cái nghiệp chướng của chúng ta trong cuộc đời này. Và ngày hôm nay quý vị không may mắc một cái tình trạng bệnh nào đó thì không phải là tự nhiên, mà nó là quá trình tích lũy của quý vị từ quá khứ, và không phải là chỉ từ quá khứ mà còn từ vô lượng kiếp. Chúng ta có tin điều này không ạ?
Và khi mà chúng ta mắc bệnh, một bệnh nào đó, thì chúng ta đừng vội oán trách, đừng vội than trời than đất, tại sao tao sống tử tế, tôi đối xử thế này thế kia mà bây giờ tôi lại mắc cái bệnh này. Không có gì là tự nhiên hết, mà chúng ta phải quay trở lại soi xét là tại sao mình lại mắc cái bệnh này, mình đã gieo cái nhân gì trong quá khứ để bây giờ mình mắc cái bệnh này. Và một thực tế, khi một người nào đó bị cái bệnh thì họ lại tìm một phương pháp ở bên ngoài, tìm một loại thuốc nào đó đắt tiền, tìm một phương pháp nào đó để giúp cho họ nhanh chóng giải quyết cái bệnh của họ. Nhưng chưa bao giờ họ quay trở về sám hối và sửa chữa những cái lỗi lầm của mình đã gây ra bệnh đó. Và họ chỉ nói là bác ơi, bác có cái loại thuốc gì tốt nhất cho cứ kê đơn cho em để làm sao cho em hết bệnh. Điều đó không bao giờ xảy ra. Bởi vì chúng ta phải hiểu được tại sao chúng ta mắc bệnh đó, những cái nguyên nhân gì mà dẫn tới chúng ta bị bệnh đó, để chúng ta phải thay đổi từ gốc rễ. Thưa quý vị, cái bệnh của chúng ta sẽ có 4 loại bệnh: thân bệnh, tâm bệnh, trí bệnh và nghiệp bệnh. Ngày hôm nay quý vị sẽ đến đây, đến với Viện Nghiên cứu Y học Sự sống, chúng ta sẽ được hiểu thêm rất nhiều thứ mà có thể quý vị chưa bao giờ được nghe, cũng như chưa thấu hiểu được. Tại sao cái viện của chúng tôi mang tên là Viện Nghiên cứu Y học Sự sống? Bởi vì tất cả những cái vấn đề của viện đều tập trung vào sự sống của chúng ta. Không phải giúp cho chúng ta hết bệnh đâu, mà giúp cho chúng ta có được một cuộc sống tốt đẹp nhất, cả về thể xác, tâm trí, linh hồn của quý vị. Viện Nghiên cứu Y học Sự sống xem xét con người trên 4 góc độ: thân, tâm, trí và linh hồn. Chúng ta có muốn hiểu sâu sắc cái điều này không ạ? Có không? Không biết là trong số tất cả chúng ta ở đây, những ai đã từng nghe cái chương trình Zoom buổi sáng của bác Sâm về bản hướng dẫn sử dụng cơ thể mình? Rất là tuyệt vời, cảm ơn tất cả mọi người. Thế có ai chưa được nghe cái chương trình này không? Giơ tay để bác Sâm biết. Vâng, hy vọng sáng thứ 3 tuần tới chúng ta có thể vào để chúng ta nghe. Bởi vì một cái máy móc nào đó khi chúng ta mua về đều được hướng dẫn sử dụng trước khi dùng. Nhưng con người chúng ta là một cỗ máy tinh vi nhất, hoàn hảo nhất, tuyệt vời nhất, nhưng chúng ta lại không được học cách hướng dẫn sử dụng nó. Chính vì vậy mà chúng ta đang sử dụng nó sai. Sai thì nó sẽ dẫn tới gì? Hỏng hóc, xuống cấp, hư hỏng. Và chúng ta hiểu rằng con người chúng ta, tuổi thọ bình quân của con người là sống từ 125 đến 150 tuổi là tuổi thọ bình quân mà con người có thể sống được. Nhưng hiện nay chúng ta mới chỉ sống được một nửa của nó thôi. Bởi vì chúng ta sử dụng sai. Cái gì chúng ta cũng biết hết, trên trời trên đất, hàng xóm làm cái gì chúng ta biết hết. Nhưng bản thân cái trái tim này chúng ta cần gì chúng ta không biết. Cái đường ruột này chúng ta vận hành như thế nào, sử dụng cái gì chúng ta không biết. Cái lá gan này bao nhiêu năm nay chúng ta chỉ đối xử tệ mạt với nó thôi. Và bác Sâm có dùng một cái câu thế này ạ: chúng ta đang đối xử tàn nhẫn với chính mình nhất. Có đúng không ạ? Ăn sai, uống sai, ngủ sai, vận động sai, không những không yêu thương nó mà đang đầu độc nó. Cái trái tim của chúng ta nó vô giá, chúng ta không chăm sóc, không yêu thương nó mà đang hàng ngày làm tan vỡ cái trái tim này, có không? Có ai đang làm hàng ngày hàng giờ tan vỡ cái trái tim không? Thành nhiều mảnh chứ không phải là 4 ngăn nữa. Làm sao nó trụ nổi? Một trái tim của chúng ta bắt đầu 8 tháng tuổi đã bắt đầu đập rồi. Đập
đập suốt cả cuộc đời của chúng ta. Nhưng chưa bao giờ chúng ta thấu hiểu nó, chưa bao giờ chúng ta yêu thương nó đúng nghĩa. Tim ơi, mày đang cần gì? Có cần phải nghỉ ngơi một chút hay không? Có cần phải cung cấp cái chất gì hay không? Chúng ta đã bao giờ tự hỏi như vậy chưa? Hay là bảo mày mệt rồi thì mày nghỉ đi một chút? Nghỉ luôn, đúng không ạ? Có phải là chúng ta chưa thực sự yêu thương chính mình không? Nhưng mà có một thực tế là mở miệng ra thì ai cũng nói sức khỏe là tài sản quý giá nhất. Nhưng cái tài sản quý giá nhất của chúng ta lại không quản trị được, mà giao cho ai quản trị? Giao cho người thầy thuốc quản trị. Có cái gì đó sai sai không? Tài sản lớn nhất của mình mà giao chìa khóa két cho người khác giữ. Và một ngày đẹp trời, cái gì trong cái tủ đó nó biến mất, thì tất cả mọi thứ của chúng ta trở nên vô nghĩa. Có đúng không ạ? Vậy thì từ ngày hôm nay trở về sau, bác Sâm muốn tất cả chúng ta hãy quay trở về, thấu hiểu chính mình, yêu thương chính mình, quan tâm chăm sóc chính mình. Được không? Và sau này bác Sâm mới biết được một điều. Hôm nay đã hết tháng 7 chưa nhỉ? Sắp hết tháng 7 rồi đúng không ạ? Vẫn đang còn tháng 7 đúng không? May quá. Rằm tháng 7 thì chúng ta nghe được cái điều gì? Trong cái rằm tháng 7 thì chúng ta có một thực tế, đó là chúng ta đang tham dự cái đại lễ gọi là Vu Lan báo hiếu. Nhưng sau này thì bác sĩ Sâm mới biết được rằng việc mà chúng ta có thể báo hiếu tốt nhất cho bố mẹ của mình, cho cuộc đời này, đó là chúng ta trở thành một phiên bản tốt nhất của chính mình. Chúng ta có một sức khỏe tốt nhất, có một cái tâm bình an nhất, có một cái trí tuệ sáng suốt nhất, có một phước đức đầy đủ nhất. Đó là cách chúng ta báo hiếu cho bố mẹ và cuộc đời này tốt nhất. Chúng ta không thể giúp ai, chúng ta không thể cho ai những thứ mà chúng ta không có. Không có sức khỏe mà giúp cho người khác có được sức khỏe không? Ốc còn chưa non nổi mình ốc mà gánh được cho ai? Mình không khỏe làm sao mình có thể giúp được cho bố mẹ mình khỏe đây? Tâm mình không an thì có thể giúp cho người khác an được không? Trí tuệ mình không sáng suốt có thể giúp cho người khác được không? Nếu như mình không có trí tuệ mà cộng với dốt nữa thì thành phá hoại. Nếu như phước đức mình mà không có thì để lại cái gì cho con? Để lại cái gì cho con? Đời cha ăn mặn thì đời con gì? Khát nước. Mà bây giờ không phải là đời con khát nước đâu, đời cha khát nước, mà đời bố mẹ mình cũng khát nước bởi vì thằng này ăn mặn. Có không? Trong thời gian qua chúng ta đã chứng kiến quá nhiều một người ăn mặn cả họ khát nước. Tức là đưa lại cái nỗi tủi nhục cho cả dòng họ chứ không phải một người. Có đúng vậy không ạ? Cho nên ngày hôm nay là đang trong cái ngày rằm tháng 7, cái ngày Vu Lan báo hiếu, thì bác sĩ Sâm có một lời khuyên, đó là báo hiếu tốt nhất, đó là hãy để cho bố mẹ mình luôn luôn được tự hào về mình. Và khi bố mẹ nhắc đến mình là nhắc với một niềm tự hào, một niềm kiêu hãnh, bởi vì tôi đã sinh ra được một đứa con tử tế cho cuộc đời này. Đó mới là báo hiếu đúng nghĩa. Không phải là đưa về cho bố mẹ bao nhiêu tiền, bao nhiêu của đâu. Mà những ai bố mẹ đã mất đi ở dưới suối vàng vẫn được tự hào vì bố mẹ đã sinh ra được một người con có ích cho xã hội. Chứ không phải là bố mẹ ở dưới phải tủi hổ vì tao đã sinh ra một đứa con làm hại cho người khác, làm hại cho cái tổ quốc này. Được không? Hãy trở thành một người có thân khỏe, có tâm an, có trí sáng, có phước tròn đầy và tài chính phải thịnh vượng. Đó mới là cái đích đến lớn nhất của cuộc đời này. Và chúng ta đến cuộc đời này để trả cái nghiệp và đón cái phước thôi.
Tôi không làm gì hết đâu. Và khi chết đi, chúng ta để lại cái gì? Có 3 câu mà bác Sâm tặng cho tất cả mọi người là cái đích mà chúng ta hướng đến. Đó là khi sống thì phải khỏe, khi chết thì phải được an lành, và tái sinh đúng cách. Được không ạ? Có được không? Làm sao mà khi sống là phải gì? Khỏe mạnh, và khi chết đi ra đi trong cái gì? An lành, thanh thản, không phải có cái gì hết. Không phải hối tiếc, bởi vì cả cuộc đời này tôi đã sống theo phụng sự, tôi đã cống hiến cho cuộc đời này. Khi tôi ra đi không có một điều gì lăn tăn hối tiếc cả. Và sau khi chết đi, tôi sẽ được tái sinh về một cái gì? Một cái tầng cao hơn để tiếp tục tiến hóa về mặt tâm linh. Không đơn giản đâu. Mọi người khi đến với Viện Y học sự sống sẽ được học một cái khái niệm là linh. Đó là mục đích sống, đó là ý nghĩa sống của cuộc đời này khi chúng ta đến với cuộc đời này. Cái linh đó là trả lời câu hỏi lý do tôi tồn tại trên cuộc đời này. Chứ không có cái gì là mê tín, không có cái gì là tôn giáo, không có cái gì hết. Thân, tâm, trí và linh. Linh là ý nghĩa khi chúng ta tồn tại trên cõi đời này. Được không hả? Hy vọng là trong thời gian sắp tới, Viện Nghiên cứu Y học sự sống sẽ cùng đồng hành với tất cả mọi người để giúp cho mọi người sống một cuộc đời có ý nghĩa. Làm sao để chúng ta có thể tự hào với bố mẹ của mình, là bố mẹ của mình luôn luôn sẽ được tự hào khi đã sinh ra nuôi dưỡng mình trên cõi đời này. Có được không ạ? Có được không ạ? Được thì 100 cái tay thật lớn ạ. Vâng, vậy thì xin giới thiệu lại bác sĩ là thải nhân sâm. Vì là nhân sâm cho nên phải thải đi để các củ nó hơi phức tạp, đúng không ạ? Và sau này mọi người cũng sẽ hiểu được cái tên của mình. Đôi khi nó cứ xoay vần và đó cũng liên quan đến với cái cuộc đời của mình. Bác sĩ Thải Nhân Sâm là một bác sĩ nội trú chuyên về tim mạch của Bệnh viện Đại học Y Dược Huế, giảng dạy tại trường Đại học Y Dược Huế, trường Cao đẳng Y tế Hà Tĩnh, và là hiện nay đang là Viện trưởng Viện Nghiên cứu Y học sự sống, Phó Giám đốc Học viện Chuyển hóa Thân tâm, và đang là một giảng viên cấp quốc tế của một tập đoàn sức khỏe toàn cầu. Cho nên ngày hôm nay bác sĩ Sâm đứng đây chia sẻ với tất cả chúng ta với những cái kinh nghiệm đã từng trải của 35 năm trong nghề y và nghề dạy học. Cũng là một người từng trải đã hơn 10 năm hướng tới chăm sóc sức khỏe chủ động thuận tự nhiên, và cũng là một người đã hơn 10 năm ăn chay trường. Cho nên hy vọng là có thể với những cái kinh nghiệm đó sẽ chia sẻ tâm sự với tất cả quý vị. Và cũng hy vọng là với tất cả những kiến thức này thì mọi người đừng có nói là đúng hay sai, mà chỉ xin mọi người hãy nghe rồi cảm thấy cái gì phù hợp với mình mà giúp cho cuộc sống của mình tốt đẹp hơn thì hãy thực hành và làm theo. Còn nếu như cái gì đó phù hợp với bác sĩ Sâm nhưng có thể không phù hợp với chúng ta thì sau khi ra khỏi cửa này trả lại cho bác Sâm, có được không ạ? Có được không? Được thì 100 quả tay thật lớn ạ. Bởi vì đây là một thực tế, bởi vì sẽ có người hợp và có người không hợp. Bởi vì bác Sâm thì khuyên mọi người ăn chay, ăn để làm sao cho chúng ta có được sức khỏe, ăn để làm sao chúng ta cho được gì cái bớt đi cái một phần nghiệp chướng, ăn cái gì để chúng ta gia tăng cái tình yêu thương, ăn cái gì để chúng ta tốt hơn mỗi ngày. Nhưng mà có người lại không thích điều đó. Tao ăn cái gì tao thích tao ta ăn, thì đó là tùy theo gì mỗi người, không có đúng hoặc là không có gì, không có sai, được không ạ? Cái gì phù hợp thì hãy thực hành và làm theo, còn cái gì mà không phù hợp thì bác Sâm xin nhận lại, được không ạ? Được thì 100 vào tay thật lớn đấy ạ.
Vâng, và cái chủ đề ngày hôm nay là một cái chủ đề mà bác Trâm nghĩ là nó vô cùng cần thiết cho tất cả chúng ta. Ở đây có ai tí nữa muốn bác Trâm bóp lưng cho tí thì giơ tay, bóp vai cho tí thì giơ tay. Có ai không muốn không? Có thể nói đây là một căn bệnh mà hầu hết chúng ta ngồi đây trong hội trường ai cũng bị hết, chỉ có mức độ ít hay nhiều, nặng hay nhẹ mà thôi, đúng không ạ? Đúng thì 100 bàn tay thật lớn ra. Như vậy thì có phải là chúng ta đang đến đúng địa chỉ không? Đúng địa chỉ đúng không ạ? Còn nếu như mà chúng ta mà khỏe mạnh rồi thì chắc là chúng ta là gì? Ngồi ở nhà uống cà phê rồi, đúng không ạ? Cho nên là chúc mừng chúng ta đã đủ nhân duyên để chúng ta đến đúng địa chỉ. Đó là ngày hôm nay bác Trâm sẽ chia sẻ một cái chủ đề mà có thể nói rất rất nhiều người đang mắc phải, kể cả là thanh niên, chứ không phải là người lớn tuổi đâu. Vậy thì chúng ta sẽ tìm hiểu một chút về bệnh xương khớp này, nhận biết các cái dấu hiệu, các cái triệu chứng, cơ chế của nó làm sao, cách thức điều trị theo y học hiện đại thế nào, cách thức điều trị theo y học sự sống thể thế nào, và cách thức dự phòng nó làm sao. Chúng ta có muốn biết những cái nội dung này không ạ? Có không? Có thì 100 bàn tay đi ạ. Có thể nói là một cái bệnh mà hiện nay nó liên quan đến xương, khớp, sụn, cơ và dây chằng. Đó. Và chúng ta nhìn hơn 30% dân số trên 50 tuổi bị thoái hóa khớp. Và nó không những gây đau đớn mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng tới khả năng vận động và suy giảm chất lượng cuộc sống. Có thể nói hiện nay 30 tuổi, 35 tuổi đã bắt đầu đau mỏi gì? Vai gáy rồi. Đúng không ạ? Có thể nói ra rất là nhiều người bị, đúng không? Điều quan trọng nhất là chúng ta biết nhận diện ra nó, những nguyên nhân nào dẫn tới cái đó để chúng ta sửa chữa khi còn có thể, đừng có để quá muộn, đúng không ạ? Đó. Khoảng 500 triệu người mắc thoái hóa khớp, viêm khớp dạng thấp, chiếm khoảng 0,5 đến 1% dân số, và loãng xương ảnh hưởng tới 1/3 phụ nữ và 1/5 nam giới trên 50 tuổi. Ở đây có ai đang còn mẹ của mình ở nhà không? Mẹ đang còn sống. Vâng, cảm ơn tất cả quý vị. Ngày hôm nay sau khi chúng ta tham dự cái chương trình này thì một người mà bắt buộc các bạn phải quay trở về chăm sóc cho mẹ của mình, để hình thành nên mình còn trên cõi đời này là mẹ của mình đã lấy xương từ gì đâu, lấy canxi từ trong xương của mẹ mình để cho mình 9 tháng 10 ngày hút cạn cái canxi trong xương ra, rồi trong 2 năm cho con bú cũng lấy cạn canxi từ trong người mẹ để cho chúng ta. Và vì vậy mẹ của chúng ta một ngày một chí đau nhức mỏi, và mẹ của mình trở thành trước đây dáng đi gì, dáng rất là xinh, đúng không ạ? Ngày càng gì còng. Tại sao lại còng? Bởi vì bao nhiêu canxi trong xương của mẹ đã dành hết cho những đứa con rồi. Xốp xương, loãng xương, xẹp và còng lại. Nhưng đã bao giờ chúng ta hỏi mẹ của mình rằng xương của mẹ bây giờ như thế nào chưa? Một thực tế, quay trở lại cách đây 2.500 năm, khi mà Đức Phật cùng dẫn đệ tử của Ngài đi qua một cái hang, thì trong đó có rất là nhiều cái xương, thì Đức Phật mới bảo là con hãy xếp những cái xương của người phụ nữ sang một bên và xếp những cái xương của người đàn ông sang một bên. Thì A Nan mới bảo là thưa Đức Phật, làm sao bây giờ làm sao con biết được đâu là xương của người phụ nữ và đâu là xương của người đàn ông để con xem? Thì Đức Phật bảo sao ạ? Vâng, con hãy xem tất cả những cái xương nào mà nó nhỏ, nó nhẹ, nó đen, nó xấu, thì đó chính là xương của người phụ nữ.
Bởi vì được bao nhiêu canxi trong xương của người phụ nữ đã sang hết cho chồng, cho con, cho nội, cho ngoại rồi. Đúng không ạ? Đây là điều mà chúng ta phải quay trở về. Làm cái gì cho mẹ của mình khi còn có thể. Đừng có thờ ơ, đừng có vô tâm. Rất nhiều người chúng ta lo đủ cái thứ, nhưng bố mẹ của mình bây giờ đang rất cô đơn. Bố mẹ của mình đang rất mong muốn chúng ta quan tâm, chăm sóc về sức khỏe của bố mẹ mình khi còn có thể. Chứ đừng chờ đến khi bị bệnh rồi mới bây giờ quay trở về. Hoặc là khi nào không còn nữa thì bây giờ mới quay trở về, mới khóc, mới lóc, mới đủ thứ. Khi đó tất cả mọi thứ đều đã quá gì? Quá muộn. Bởi vì 1/3 phụ nữ bị loãng xương trầm trọng. Còn Việt Nam thì 30% dân số trên 35 tuổi. Có nghĩa là 10 người có 3,5 người, tức là gần 4 người bị gì? Quá nhiều. Như vậy là có thể không ảnh hưởng trầm trọng tới sức khỏe, nhưng nó ảnh hưởng tới chất lượng cuộc sống và đau nhức mỏi thường xuyên, và tỷ lệ này rất lớn. Chúng ta hiểu cái chỗ này không ạ? Đó. Vậy thì nguyên nhân nào? Theo y học hiện đại có mấy cái. Thứ nhất là tuổi tác. Càng lớn tuổi chừng nào thì chúng ta sẽ bị gì? Mất canxi, loãng xương, xốp xương, đó là điều đương nhiên rồi. Thứ hai là nghề nghiệp. Bây giờ những người bị nghề nghiệp thì không nói rồi, nhưng người không quá làm quái gì đến nghề nghiệp cũng bị, đó là tình trạng hội chứng nghiện điện thoại. Ở đây có ai bị nghiện điện thoại không, giơ tay? Đây có thể nói là một trong những nguyên nhân dẫn tới thoái hóa đốt sống cổ nhiều nhất hiện nay, đó là hội chứng cúi mặt vào điện thoại. Tức là cái tư thế của chúng ta hoàn toàn sai, chúng ta sử dụng điện thoại quá nhiều, chúng ta sử dụng máy tính quá nhiều, và cái đầu của chúng ta bị cúi quá nhiều, dẫn tới lệch cái trục bình thường của cuộc sống và dẫn tới thoái hóa đốt sống cổ, gây nên đau mỏi vai gáy, thiếu máu lên não, đau đầu, hoa mắt, chóng mặt, buồn nôn, nhìn chồng là ghét mặt rồi, đúng không? Nhăn nhăn nhỏ nhỏ có không? Thì đây là cái bệnh mà do gì? Do tư thế sai. Và hiện nay đó là bệnh người ta gọi là hội chứng cổ tin nhắn, hay là người ta gọi là bệnh gì? Nghiện điện thoại, hay nói một cách là gì? Bệnh suốt ngày cúi mặt vào điện thoại. Cho nên ngày hôm nay bác Sâm muốn đó là chúng ta thì không nói rồi, nhưng hãy để cho con của chúng ta sử dụng điện thoại có thời gian quy định. Cái điện thoại nhỏ nhỏ xinh xinh, một cái phát minh tưởng chừng như là vô cùng tuyệt vời của thời hiện đại, nhưng đang vô tình hủy hoại cái đôi mắt của con chúng ta, vô tình hủy hoại cái trí của con của chúng ta, vô cùng hủy hoại cái cột sống của con chúng ta mà chúng ta không để ý. Cho nên bây giờ phải thay đổi nhé. Đó là cái nghề nghiệp. Thứ hai là chấn thương. Hiện nay có một thực trạng bệnh xương khớp gặp rất là nhiều do chúng ta luyện tập không đúng. Ở đây có ai chơi pickleball không? Có ai chơi pickleball không? Ổ mày quá. Hiện nay theo điều tra thì tỷ lệ chấn thương xương khớp do pickleball đứng hàng đầu. Là một môn mà người ta đang gọi là đang hot trend á. Tức là dễ tập, nó tích hợp giữa gì? Cầu lông, bóng bàn và gì tennis. Và ai cũng nghĩ rằng nó quá dễ, cho nên không thèm học. Và cứ vậy là gì? Vào đánh. Và đánh có một thực tế là lớn tuổi rồi mà lại đu theo mấy thằng trẻ con. Ham, vượt ngưỡng. Cho nên trong thời gian vừa qua rất nhiều người bị gì? Sang chấn, thoái hóa đốt sống cổ này, thoát vị địa đệm này, đứt dây chằng khớp gối, đứt dây chằng khớp gân gót này. Và ở Hà Tĩnh đã có người đột tử khi chơi pickleball. Chơi máu đến vậy đó, chơi đến chết bỏ luôn. Cho nên đấy là cái trường hợp, không biết là mọi người hôm trước có học cái nguyên lý vận động không? Tức là khi vận động chúng ta phải tìm cái ngưỡng vàng của mình để phù hợp với độ tuổi, phù hợp với điều kiện hoàn cảnh của mình và phù hợp với sức khỏe của mình, chứ đừng đu theo mấy thằng trẻ con. Chúng ta không trù lại nổi nó đâu, bởi vì cái môn này luôn luôn lom khom và phải di động rất nhiều. Cho nên tập cũng phải biết chứ không phải đơn giản đâu.
Đó, cái chấn thương. Rồi vận động quá mức, tư thế sai lệch, béo phì, đái tháo đường và rối loạn chuyển hóa là nguyên nhân hàng đầu hiện nay. Tại sao béo phì và tiểu đường lại gây nên thoái hóa? Tất cả những người bị thoái hóa mà thừa cân, nặng cân mà không điều chỉnh cân nặng không bao giờ giải quyết được hết. Giảm sóc thì đã hỏng rồi mà chở nặng tải thì thế nào ạ? Thì quăng. Cho nên béo phì nó là nguyên nhân dẫn tới thoái hóa khớp gối rất nhiều. Tiểu đường tại sao lại gì? Loãng xương. Tất cả những người bị tiểu đường thì nó sẽ mất đường qua nước tiểu và nó sẽ kéo theo cả canxi mất ra nước tiểu, cho nên tất cả những bệnh nhân tiểu đường đều bị loãng xương, thoái hóa khớp trầm trọng và rất là dễ bị gãy xương. Và có một thứ nữa đó là thiếu canxi. Hiện nay theo điều tra của Bộ Y tế thì chúng ta đang nhu cầu canxi mỗi ngày chúng ta mới cung cấp được 1/2 nhu cầu của cơ thể thôi. Ví dụ như tất cả chúng ta ở đây, những người lớn tuổi trên 60 tuổi thì nhu cầu mỗi ngày phải từ 1.000 đến 1.200 mg canxi mỗi ngày. Nhưng nếu chúng ta không cung cấp đủ thì sao ạ? Không cung cấp đủ thì nó lấy canxi từ trong xương ra để đảm bảo cho cái sự hoạt động bình thường, và nó cứ mất đi ngày một chút và một ngày đẹp trời rụp cái gãy xương. Có không ạ? Thì đó là do thiếu canxi. Do thiếu canxi trong chế độ ăn, không được bổ sung đầy đủ và lại không tắm nắng. Hiện nay ở Việt Nam thừa nắng nhưng mà lại thiếu vitamin D. Ở nước ngoài thì người ta trông đến cái mùa này sang Việt Nam để tắm nắng. Còn người Việt Nam thì sợ nắng chui trốn hết, ra đường là bịt từ đầu đến chân giống như ninja luôn. Da ngăm đen một chút lại đẹp, lại khỏe hơn. Như bác này là được đúng không ạ? 60 tuổi mà như thế này là được đúng không? Mà chả đời, chả bưng, chả che, chả chi hết. Đúng không ạ? Nhưng mà chúng ta đang hiểu. Bảo là có những người, có những thứ chỗ suốt ngày che nhưng mà nó vẫn đen thui đúng không? Vậy thì che làm cái gì? Trong lúc ánh nắng mặt trời là liều thuốc vô cùng tuyệt vời để cung cấp vitamin D và cung cấp khả năng miễn dịch cũng như phòng chống xương khớp. Mà lại gì? Trốn nắng. Rồi, một cái đường nữa là làm dùng thuốc giảm đau. Ở đây có ai hay sử dụng thuốc giảm đau không? Có ai không? Một trong những nỗi đau hiện nay nhất đó là tình trạng lạm dụng thuốc Tây. Và người ta nói là gì? Việc lạm dụng thuốc Tây là một nỗi đau của con người trong thế kỷ 21. Cho nên sau này chúng ta phải nhớ là gì? Sử dụng thuốc Tây phải đúng liều, đúng chỉ định, không được lạm dụng. Bởi vì tất cả những người bị bệnh xương khớp mà càng sử dụng thuốc giảm đau nhiều chừng nào thì càng bị loãng xương, càng bị đau dạ dày, càng bị tổn thương tuyến thượng thận, rất nhiều thứ. Nó không tốt đẹp như người ta tưởng đâu. Và hãy nói không với thuốc Tây nếu không thực sự cần thiết. Được không ạ? Đây là điều cực kỳ quan trọng. Như vậy chúng ta hiểu được những nguyên nhân này chưa? Chỉ cần về bỏ những cái này là ngay lập tức là gì? Tình trạng xương khớp sẽ được gì? Cải thiện. Đó. Còn về y học sự sống thì chúng ta phải có nguyên nhân này. Một là tích tụ độc tố. Ngày hôm trước, hôm thứ Bảy, bác Trâm có chia sẻ một cái chủ đề, đó là chúng ta đang tích tụ độc tố quá nhiều. Mỗi ngày chúng ta đang đưa độc tố vào qua đường gì? Đường ăn, qua đường uống, qua mồ, qua không khí, rồi qua da. Có một nghịch lý là rất nhiều chị em suốt ngày chăm sóc da, càng chăm sóc da chừng nào thì da càng xấu đi. Có vô lý không? Hãy bỏ đói làn da là một trong những phương pháp chăm sóc da vi hiệu, nhưng mà chúng ta lại quên mất đi. Bỏ đói trong ngoặc kép nhá. Nhưng chỉ cần cái này thôi. Hãy nhớ cho bác Trâm chỉ cần một cái đất đơn giản này thôi, dưỡng da một cách rất là đơn giản. Cái này là cái gì ạ? Gì? Nước hydrogen ion kiềm giúp giữ ẩm da 30 phút đến 1 tiếng. Hãy xịt cho bác Trâm một lần vào cái làn da này. Đó là một cách vô cùng rẻ, nhẹ nhàng, đơn giản. Tí nữa ai muốn có cái lò xịt này thì giơ tay. Tí nữa sẽ có những cái phần quà mà ai mà
trả lời tốt câu hỏi, ai mà tích cực thì sẽ có cái phần quà. Tức là gì? Hãy nhớ cho Bắc Sâm là hiện nay hầu hết các loại mỹ phẩm của chúng ta nếu sử dụng không biết rõ nguồn gốc thì chúng ta đang đưa rất nhiều độc tố vào trong cơ thể của chúng ta. Nhất là chi hàng ngày hàng giờ chúng ta đang đưa vào trên cái mặt xinh xinh đẹp đẹp của chúng ta khoảng hơn 150 cái loại hóa chất. Cho nên bỏ đói cái làn da này lại là cách chăm sóc da hiệu quả. Có vô lý không ạ? Nhưng mà bỏ đói trong ngoặc kép nhé. Nhưng mà chỉ cần gì chăm sóc đúng cách và chúng ta cấp ẩm bằng cái lọ xịt khoáng nhỏ nhỏ xinh xinh này thôi là ngay và lập tức cái làn da của chúng ta sẽ được gì? Mọi người thấy Bắc Sâm không hề dùng cái gì cả mà da gần 60 tuổi thế này có được không ạ? Có được không? Chỉ có dùng cái này thôi đó. Tức là cấp ẩm cho cái làn da khỏi làn da khô. Đơn giản vậy thôi. Rồi mất cân bằng về axit bazơ. Tất cả những trường hợp hiện nay có một thực tế đau lòng là chúng ta đã được học và đã được nói là uống thật nhiều sữa bò để chống loãng xương. Chúng ta có nghe thông tin này không ạ? Nhưng những nước mà sử dụng sữa bò nhiều nhất lại là những nước có tỷ lệ loãng xương cao nhất. Một thực tế đó là khi chúng ta uống nhiều sữa bò, nó sẽ tạo ra môi trường axit trong cơ thể, và môi trường axit đó bắt buộc cơ thể cái con người đó sẽ lấy canxi từ trong xương để đảm bảo cân bằng axit và bazơ trong cơ thể. Cho nên tất cả những người lạm dụng sữa lại là những người bị loãng xương nhiều nhất. Đây là một nghịch lý mà mọi người hãy để ý cho bác Sâm. Cho nên đối với bác Sâm thì một lời khuyên đó là nói không hoặc là rất ít sử dụng sữa từ động vật. Có được không ạ? Đặc biệt là trong bệnh xương khớp, không phải là dùng nhiều sữa là chống lại loãng xương đâu nha. Uống càng nhiều sữa bò nhiều chừng nào thì sau một thời gian quý vị sẽ bị loãng xương nhiều chừng nào. Bởi vì nó sẽ tạo ra môi trường axit trong cơ thể. Nó sẽ tạo ra, một là loãng xương, hai nó sẽ tạo ra sỏi thận, ba nó sẽ tạo ra các bệnh rối loạn chuyển hóa. Và một thực tế vô cùng đau lòng đó là trong tự nhiên không có một loài động vật nào sản xuất ra sữa cho loài động vật khác dùng cả. Chỉ có con người là loài động vật ăn sai nhiều nhất và tạo ăn nhất. Hôm sau thì buổi sáng mọi người sẽ vào được nghe cái nguyên lý về dinh dưỡng của con người để chúng ta biết được là con người chúng ta cần phải ăn đúng như thế nào, uống đúng như thế nào, thuận theo tự nhiên. Có được không ạ? Có được không? Yeah. Đó. Rồi, stress và mất kết nối với thiên nhiên. Một trong những thứ tưởng chừng như rất đơn giản đó là tất cả những người mà thường xuyên bức xúc, bực bội, tức giận thì ngay và lập tức cơ thể của chúng ta tạo ra môi trường axit, và môi trường axit đó cũng mất canxi. Cho nên hãy giữ cho cơ thể chúng ta được kiềm hóa là cách để chúng ta giữ lại canxi cho mình. Hấp thu vào đã được ít rồi mà nó lại mất đi. Chúng ta hiểu không ạ? Cho nên một cách đơn giản đó là hãy kiềm hóa máu để giữ lại canxi cho cơ thể của mình. Hạn chế tối đa ăn tất cả những cái loại động vật và sữa từ động vật để bảo vệ. Bởi vì trong thực vật có rất nhiều loại thực phẩm có chứa hàm lượng canxi cao. Rất là nhiều người, một điều vô lý mọi người cũng biết được là hôm trước có một câu hỏi bác Sâm đặt ra đó là gì? Con bò ăn gì ạ? Con bò ăn cỏ. Thế trong cái cỏ đó có cái gì mà nó có thể chuyển hóa được tạo thành một cái con lớn to lớn nhiều thịt như vậy không ạ? Chỉ ăn mỗi cỏ thôi mà nó có thể từ đó nó chuyển hóa thành rất rất nhiều thứ. Mà câu hỏi này thì hôm sau mọi người ai trả lời đúng sẽ có quà. Được không ạ? Có nhớ câu hỏi này của bác Sâm không ạ?
Câu hỏi đặt ra là mọi người hãy giải thích tại sao con bò chỉ ăn cỏ mà nó có thể tự tổng hợp ra tất cả mọi chất mà con bò cần. Trong đó con bò là loại động vật có khối lượng protein và loại rất lớn. Canxi trong xương bò rất cao. Có vô lý không? Mọi người hãy tìm nha, tìm câu trả lời. Hôm sau ai trả lời đúng chuẩn thì sẽ có quà. Được không? Để chúng ta sẽ khẳng định được biết là chúng ta cần phải ăn đúng uống đúng như thế nào. Đúng không ạ? Đó. Rồi, vậy thì cơ chế này. Đây. Tất cả những cái bệnh của chúng ta bây giờ do thoái hóa sụn khớp dẫn tới xương bị cọ sát gây đau. Hầu hết là khi mà cái đầu sụn của chúng ta giống như cái khớp mà cái ổ bi á, mà chúng ta thấy cái mây mà rơ hoặc là viên bi mà bị rỗ á, thì tất cả những cái đó thì cái khớp của chúng ta cũng vậy. Khi bị tổn thương sụn khớp, thứ hai là do phản ứng viêm nhiễm, thứ ba là do rối loạn chuyển hóa gây tích tụ các cái chất độc ở khớp. Và hiện nay có một cái bệnh mà chúng ta thấy tích tụ ở khớp nhiều nhất, đó là gì? Gút. Gút đó là do rối loạn chuyển hóa protein, do suy giảm chức năng thận, do suy giảm chức năng gan, dẫn tới các cái tinh thể axit uric nó lắng đọng ở các cái thành phần của khớp, gây nên viêm sưng đau. Mà cái nguyên nhân chính là do cái gì? Do cái mồm của mình. Đúng không ạ? Do cái mồm của mình thôi. Sướng cái miệng thì khổ cái gì? Khổ cái thân, do cái miệng của chúng ta. Cái miệng xinh xinh này nó gây ra đủ thứ trên đời, đúng không ạ? Rồi, mất cân bằng giữa hủy xương và tạo xương. Trong cơ thể của chúng ta có hai quá trình tạo xương và quá trình hủy xương. Nhưng vì thiếu và vì tổn thương cho nên quá trình hủy xương xảy ra nhanh hơn quá trình tạo xương. Dần dần dẫn tới xương của chúng ta loãng xương, cấu trúc đặc nó giảm đi và nó xốp, nó nhẹ lại, nó xẹp lại, và từ đó chiều cao của chúng ta giảm, nó tổn thương xương, tổn thương khớp và làm cho cái đĩa đệm của chúng ta bị tổn thương. Chúng ta biết được là cái đĩa đệm là cái mà nó nằm giữa hai cái đốt sống, là một cái nhân nhầy ở trên xung quanh là cái vòng xơ thôi. Và cái diền khớp mà của chúng ta không trơn, nó nham nhở thì càng ngày nó bào mòn dần cái đĩa đệm đó. Và chúng ta cứ tưởng tượng giống như cái xăm xe đạp của chúng ta, mà có cái chỗ mỏng thì đi nặng tải, chở một mình thì không sao, nhưng mà đèo thêm người yêu, người là nộp nó bị gì? Nó phình ra, nó nổ lốp. Hồi xưa có ai đi xe đạp mà bị nổ lốp không? Đi một mình thì không sao, nhưng mà đèo thêm một cô người yêu nhỏ nhỏ xinh xinh nữa là nổ cái đùng. Thì cũng giống như là cái đĩa đệm của mình nó bị mỏng đi, và khi chúng ta nhún nhảy sai tư thế nữa là cái chỗ đó nó gì? Phình ra. Người ta gọi là thoát vị và phình đĩa đệm, nó sẽ chèn ép vào rễ thần kinh, gây nên hội chứng thần kinh vai gáy, gây nên hội chứng đau thần kinh tọa, là vì vậy. Chúng ta hiểu đúng cái cơ chế chứ ạ? Vậy thì làm thế nào để xương không bị loãng, làm thế nào để khớp không bị tổn thương, làm thế nào để cái nhân nhầy đó nó ổn định? Cần phải ăn như thế nào, uống như thế nào, vận động như thế nào? Hiện nay chúng ta vận động đang sai lắm, ẩu lắm, người của chúng ta rất ẩu. Tức là đôi khi hay mình lẩu, đúng không ạ? Tức là đặc biệt là những cái nào là chúng ta bưng vác chạy nhảy sai tư thế là nguyên nhân dẫn tới dễ tới thoát vị đó. Rồi, vậy thì những cái dấu hiệu nào? Có mấy cái dấu hiệu này. Một là đau, cứng và biến dạng. Đau khớp, vận động hạn chế, rồi thậm chí lâu ngày nó biến dạng. Có ai ở đây mà gì? Đau mỏi vùng này không? Tê ra hai tay có không? Đau đầu hoa mắt chóng mặt có không? Đau mỏi thắt lưng có không? Đứng lên ngồi xuống đau không? Cái gì cũng có hết. Bác sĩ ơi, em bây giờ là siêu thị bệnh. Siêu thị bệnh, hỏi nó cái gì cũng có cả. Thì như vậy những cái dấu hiệu này nó quá rõ, đúng không ạ? Và cái mà chúng ta hay gặp nhất này, một là thoái hóa đốt sống cổ và thoái hóa đĩa đệm đốt sống cổ, gây nên hội chứng đau vai gáy. Đau vùng này này, co cứng này, tê ra hai tay này, đau ngang thắt lưng này, đứng lên ngồi xuống đau này, đau lan xuống huyệt sau mặt sau đùi này và xuống cẳng chân cổ chân, đó là đau thần kinh tọa. Và hiện nay có rất là nhiều người thoái hóa khớp gối, đi lại lạo xạo, đứng lên ngồi xuống đau, có không ạ? Thì đó là rất là nhiều cái
triệu chứng, đúng không ạ? Hầu hết chúng ta đều. Và nếu như không có cái gì thay đổi thì khoảng 2 tuần nữa ở trung tâm này sẽ có một cái trung tâm chăm sóc cho quý vị về xương khớp bằng gì? Công nghệ dưỡng sinh kinh lạc cộng với những công nghệ hiện đại hàng đầu để giúp cho chúng ta cải thiện được cái tình trạng xương khớp, và sau đó giúp cho chúng ta hướng dẫn cho chúng ta những cái bài tập đúng, và hướng dẫn cho chúng ta bổ sung những cái vi chất nào vào phía trong. Như vậy là chúng ta phải gì? Vừa đả thông kinh lạc, vừa lưu thông kinh lạc, vừa trong không khí huyết, vừa sử dụng các cái bài tập phù hợp, rồi vừa bổ sung những cái gì? Những cái chất vi chất mà chúng ta cần cho xương khớp. Đồng thời chúng ta có một lối sống đẹp thì chắc chắn là sức khỏe của xương khớp chúng ta sẽ được gì? Được cải thiện. Ở đây có ai muốn chăm sóc không? Rất là tuyệt vời à. Hy vọng rằng viện sẽ là nơi để được chăm sóc, để được phục vụ mọi người. Có được không ạ? Có sẵn sàng không? Có sẵn sàng đến đây để chúng tôi chăm sóc ạ? Bởi vì sứ mệnh của chúng tôi sẽ mang đến một cái sự phục vụ cho quý vị một cách tốt nhất, chứ không phải là máy hỏng rồi mà vẫn làm đâu. Máy hỏng là nói máy hỏng chứ không phải là máy hỏng rồi mà vẫn gì? Vẫn làm như ở Đắk Lắk thì chúng tôi không làm như vậy, được không ạ? Nha, đó. Vậy thì để chẩn đoán thì rất là đơn giản thôi. Có thể nói hiện nay chẩn đoán các cái bệnh xương khớp thì rất đơn giản. Một là chúng ta cũng đã biết rồi chứ không cần phải khám nữa. Ví dụ đơn giản thôi. Bây giờ mọi người làm cái động tác này ạ. Ngoảnh cổ thế này mà không sờ được cái dái, dái tai. Khi mà nghiêng thế này dùng cái tay bên này bắt cái tay bên kia, mà nếu không sờ được ôm phía trước cổ á, thì nếu như người nào mà không sờ được dái là gì? Là thoái hóa đốt sống cổ đấy ạ. Rất là đơn giản như vậy thôi. Tức là tay nào đấy sờ phía trước. Đó. Tay bên nào thì sờ cái dái tai của bên đó. Nếu mà không sờ đến nơi, điều đó chứng tỏ là đốt sống cổ của quý vị đã bị gì? Bị thoái hóa. Một cái tay bên nào thì ôm phía trước, vòng phía sau và sờ được cái đó. Phía đó mà. Hiểu chưa? Đó. Nha. Thôi tí nữa kiểm tra xem nha. Thế không cần phải gì, ngay bản thân chúng ta cũng có thể chẩn đoán một cách rất là dễ dàng. Thì chắc chắn là tất cả những người đó bị gì? Thoái hóa đốt sống cổ. Ok rồi. Rồi còn nếu như mà đi khám thì người ta bây giờ chỉ chụp gì? Chụp X-quang, đo độ loãng xương, rồi thậm chí chụp MRI để người ta đánh giá có bị thoát vị hay không. Chẩn đoán thì vô cùng đơn giản. Đúng không ạ? Vậy thì chúng ta phải điều trị như thế nào đây? Điều trị, một, nhớ là khi nào đau quá thì chúng ta vẫn được phép dùng thuốc giảm đau. Nhưng nhớ cho bác sĩ Sâm là khi sử dụng thuốc giảm đau phải cân nhắc hiệu quả, hậu quả và nhân quả, và tuyệt đối không nên lạm dụng thuốc giảm đau. Bởi vì cha ông chúng ta nói là gì? Thuốc Tây là con dao hai lưỡi. Tất cả những loại thuốc giảm đau này đều gây nên tổn thương dạ dày. Tất cả những người nào bị đau xương khớp sau một thời gian dùng thuốc giảm đau đều dạ dày đều có vấn đề hết. Đúng không ạ? Thứ hai nữa là dùng thuốc này nó sẽ gây nên loãng xương. Thứ ba là dùng những thuốc này nó sẽ gây nên suy tuyến thượng thận. Mặt nó phù lên, nó tròn ra, nó tích nước, tích muối và nó suy tuyến thượng thận về lâu dài. Cho nên sử dụng thuốc giảm đau là đúng, nhưng chỉ được phép dùng trong thời gian ngắn và phải tuân thủ theo chỉ định của bác sĩ. Được không ạ? Chúng ta nhớ cái này không được lạm dụng. Có rất là nhiều người là khi uống một cái thuốc nào đó đỡ, từ hôm sau đau cái là cứ cầm cái đơn đó ra quầy thuốc mua, không hề tư vấn của bác sĩ nữa. Và chúng ta có biết hiện nay cái nhà thuốc Long Châu không ạ? Nó đang làm mọi cách để cho người nhà sử dụng thuốc Tây nhiều nhất. Đây là một cái nỗi đau của chúng ta. Và bác Sâm thì không mong muốn điều đó. Bác Sâm chỉ mong muốn một điều, đó là chúng ta hãy sử dụng thuốc Tây ít nhất nếu có thể. Nhớ cho bác Sâm câu này, được không ạ?
nhớ nha. Còn cái mà chúng ta có thể sử dụng đó là glucosamine và chondroitin là bảo vệ chống thoái hóa khớp, sụn khớp chúng ta có thể dùng được. Và chúng ta hay dùng cái loại mà sụn vi cá mập á, thì cái đó chúng ta sử dụng tốt. Chúng ta hiểu không ạ? Bởi vì đó là những thực phẩm chăm sóc và bảo vệ sức khỏe, chứ không dùng thuốc tây. Nhưng mà cái này thì chúng ta dùng gì? Dùng được để bảo vệ gì? Sụn khớp của chúng ta, sụn vi cá mập, những chất chiết xuất từ glucosamine. Rồi chúng ta tập vật lý trị liệu. Tất cả những cái bệnh nhân xương khớp thì cần phải tập vật lý trị liệu, xoa bóp, chăm sóc, giãn giải cơ, đả thông kinh lạc. Và có một câu đó là gì? Thông thì bất thống, mà thống thì bất thông. Kinh lạc không bị tắc nghẽn, cơ không bị co cứng. Bởi vì tí nữa tất cả kiểm tra xem tất cả cơ của chúng ta đều bị co cứng, bó cứng hết. Cho nên chỉ cần giãn giải cơ, đả thông kinh lạc để cho cái đường kinh lạc của chúng ta thông suốt thì ngay và lập tức chúng ta đỡ đau. Đó, chúng ta thay đổi cái chế độ ăn, giảm cân và điều chỉnh chế độ ăn. Đó, đặc biệt là cung cấp những loại thực phẩm nào có chứa hàm lượng canxi tự nhiên cao. Trong thực phẩm có rất nhiều loại hạt. Ví dụ như táo này, tất cả những loại hạt, tất cả những loại đều có chứa hàm lượng canxi rất là cao, chứ không phải là động vật mới có canxi đâu. Đó. Rồi, phẫu thuật trong những trường hợp mà điều trị nội khoa và điều trị bảo tồn không có hiệu quả thì khi đó chúng ta mới sử dụng gì? Phẫu thuật. Hầu hết tất cả những cái trường hợp chúng ta đều có thể điều trị nội khoa giải quyết được. Chỉ có những trường hợp nào mà do các cái sang chấn, do các cái chấn thương mà nếu không mổ thì nó sẽ chèn ép. Ở đây bác sĩ Sâm có một cái thực tế, đó là mẹ của bác sĩ Sâm cách đây hơn 10 năm. Khi đó mình là một giảng viên đại học nhưng mình cũng lơ tơ mơ lắm. Mẹ bị thoái hóa hai cái khớp gối và đã được đưa mẹ ra bệnh viện Việt Đức và người ta tư vấn cho mổ thay khớp gối. Thì đưa ra viện đường Việt Đức là gì? Cao nhất của Việt Nam rồi. Và người ta tư vấn cho thế nào thì mình cũng gì? Cũng nghe. Và khi đó cho mẹ mổ thay một khớp gối. Và đang có kế hoạch để mổ thay khớp gối bên kia nữa. Nhưng chúng ta biết rằng sau khi mổ thay khớp gối thì về phải cái khớp mổ đó cứng mất 6 tháng, phải tập, phải phục hồi chức năng rất là vất vả. Và chúng ta không biết không, sau 10 năm thì bây giờ mẹ lại đau ở cái khớp đã mổ rồi. Bởi vì mổ một cái là khiếp rồi thì không dám mổ cả cái bên kia nữa. Và bây giờ mẹ 80 tuổi nhưng bây giờ lại đau là đau ở cái khớp đã thay. Còn cái khớp không thay thì bây giờ bằng các cái phương pháp mà sự hỗ trợ thì bây giờ nó rất là tuyệt vời. Cho nên một thực tế đó là ngay cả bản thân mình, những người thân yêu của mình, của một bác sĩ nội trú giảng viên của trường Đại học Y Huế vẫn phải chịu hậu quả. Chúng ta hiểu cái chỗ này không ạ? Cho nên những cái bệnh xương khớp mà khi bác sĩ có tư vấn cho chúng ta phẫu thuật thì hãy cân nhắc hậu quả, hiệu quả, hậu quả và nhân quả. Và chỉ có khi can thiệp khi chúng ta đã làm hết cách mà không cải thiện. Được chưa ạ? Chúng ta nhớ cho bác Sâm cái điều này nhé. Ok. Rồi, vậy thì y học sự sống mong muốn điều gì? Lúc nãy chúng ta đã nói là gì? Một trong những tình trạng mất canxi loãng xương là do cơ thể của chúng ta quá chứa nhiều độc tố và cơ thể bị nhiễm axit. Cho nên một lời khuyên đó là tất cả chúng ta muốn bảo vệ sức khỏe chung và bảo vệ tình trạng sức khỏe thì cần phải thanh lọc đào thải độc tố để làm cho cơ thể của chúng ta thanh sạch và cân bằng axit ba rền. Vậy thì rất là nhiều các cái phương pháp, nhưng một phương pháp mà bác Sâm khuyên nó vô cùng đơn giản và hiệu quả, đó là hãy sử dụng nước hydrogen ion kiềm mỗi ngày cho bác Sâm. Nếu những ai có điều kiện thì chúng ta thường xuyên uống nước ép rau củ quả. Đó là điều rất là tuyệt vời, nhưng mà đôi khi chúng ta không thể chuẩn bị được và nó rất là phức tạp, chứ không phải ai cũng có điều kiện để có thể uống nước ép rau củ quả thường xuyên được. Nhưng một trong những phương pháp đơn giản hiệu quả đó là hãy sử dụng nước hydrogen ion kiềm tự nhiên.
Bởi vì trong nước đó có rất nhiều khoáng chất tự nhiên, có canxi, có magie, có natri tự nhiên để giúp cho chúng ta bổ sung khoáng chất. Thứ hai là giúp cho chúng ta kiềm hóa máu để loại bỏ cái axit dư thừa để nó không mất canxi. Điều này chúng ta có làm được không ạ? Rất đơn giản, hiệu quả và ít tốn kém nhé. Đó. Rồi, chúng ta phải bổ sung vi chất. Đối với những người cao tuổi thì khoáng chất và hoạt chất sinh học là thứ vô cùng cần thiết. Hiện nay chúng ta đang mất cân bằng dinh dưỡng một cách trầm trọng, tức là những cái mà trong cơ thể chúng ta thừa thì chúng ta lại không được đưa vào, nhưng những chất thiếu thì không được bổ sung. Đó là vi chất, đó là vi khoáng, đó là hoạt chất sinh học và vitamin cũng như chất xơ là chúng ta thiếu, gọi là nạn đói vi chất dinh dưỡng. Chúng ta đang sống trong thế kỷ 21 mà chúng ta đang có một nạn đói, đó là nạn đói vi chất dinh dưỡng. Vậy thì đối với bệnh nhân xương khớp cần phải bổ sung vi chất mà một cách rất đơn giản, đó là uống nước hydrogen ion kiềm tự nhiên. Còn nếu những ai mà thường xuyên uống nước RO là nước sạch nhưng đó là nước trơ, rất nhiều người này, thầy ơi, bác ơi, em ở nhà có cái máy RO rồi. Máy RO là máy lọc nước sạch nhưng không phải là nước tốt, bởi vì RO nó là loại bỏ các vi khoáng ở trong đó rồi, và nước RO là nước mang tính axit, nó lại càng mất canxi. Cho nên đơn giản nhất là chúng ta uống gì? Một là uống nước ép trái cây, hai là chúng ta uống nước hydrogen ion kiềm từ gì? Tự nhiên. Được không ạ? Đó, để chúng ta bổ sung. Vậy thì có một thứ, chuyển slide ở đây. Vậy thì có rất là nhiều người hỏi là vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể lựa chọn để bổ sung một loại canxi tốt cho những bệnh nhân loãng xương xương khớp? Thì ở đây bác sĩ Sâm chỉ ra cho chúng ta một số tiêu chuẩn để chúng ta biết cách lựa chọn, bởi vì hiện nay trên thị trường có rất nhiều loại canxi mà chúng ta không biết lựa chọn loại nào. Bác ơi, em cũng uống canxi rồi đó, nhưng nếu chúng ta uống không biết cách thì đôi khi hiệu quả và hậu quả chúng ta không cân nhắc được. Chúng ta hiểu cái điều này không ạ? Vậy thì làm thế nào để chúng ta lựa chọn một loại canxi tốt? Một là cái cả dạng canxi nó phải dễ hấp thu, và tốt nhất đó là canxi hữu cơ, được chiết xuất từ gì? Thảo mộc, hoặc là chiết xuất từ các loại xương, ví như xương cá hoặc là xương bò, hoặc là trong tảo, là những loại canxi hữu cơ giúp cho khả năng hấp thu và chuyển hóa gì? Tối ưu. Thứ hai là cái hàm lượng canxi nó phải phù hợp, mỗi ngày là một lần uống khoảng 400 đến 500 mg, và chúng ta có thể chia ra 2 lần sau bữa ăn để giúp cho khả năng hấp thu và chuyển hóa của nó tối ưu. Thứ ba là bổ sung canxi thì phải nhớ trong cái canxi đó có kèm vitamin D để hấp thụ canxi từ đường ruột vào máu. Nó có vitamin K2 không để chuyển canxi từ máu vào xương, và có magie hay không để tạo thành cấu trúc canxi, phosphor và magie tốt ở trong xương. Như vậy là chúng ta phải hiểu được là cái canxi mà mình mua đưa vào trong cơ thể có đáp ứng được những thứ này hay không. Rồi, nguồn gốc phải là tự nhiên, đã được kiểm chứng một cách an toàn và không có tác dụng phụ. Nếu như chúng ta uống lại canxi mà vô cơ nhiều, nó sẽ gây ra tác dụng phụ là gì? Lắng cằn trong đường ruột, nó lắng cằn trên mạch máu gây nên xơ cứng mạch máu, lắng cằn ở trong thận gây nên sỏi thận, và đặc biệt phụ nữ có thai mà uống canxi vô cơ nó có thể làm vôi hóa bánh rong. Chúng ta hiểu cái điều này không ạ? Cho nên nói là bổ sung canxi, nhưng mà chúng ta phải biết được là lựa chọn loại canxi nào tối ưu để chúng ta bổ sung đầy đủ để chống gì? Chống loãng xương, chống thoái hóa, được không ạ? Chúng ta hiểu cái chỗ này không ạ? Mọi người cứ tìm, nhưng mà nó phải đảm bảo những tiêu chuẩn này để giúp cho chúng ta hấp thu và chuyển hóa canxi tối ưu trong cơ thể mà không gây tác dụng phụ. Được chưa? Ok.
Đó. Vậy thì ngoài cái việc giảm đau, ngoài cái việc vật lý trị liệu, ngoài cái việc điều chỉnh chế độ ăn, ngoài cái việc thanh lọc đào thải độc tố thì chúng ta cần phải quản lý gì? Tâm trí và linh nữa. Chúng ta phải quản lý stress, chúng ta phải giáo dục cộng đồng, chúng ta phải sống thuận theo tự nhiên. Ở đây thì bác Sâm có một cái lời khuyên, đó là chúng ta ngay sau cái chương trình này, một là chúng ta về đi đứng đúng, đi đúng, vận động đúng, ngồi đúng. Đề nghị mọi người ngồi thẳng lưng lên, không dựa lưng nữa, ngồi 2/3 ghế, ngồi thẳng lưng lên. Khi mà cột sống chúng ta thẳng thì cuộc đời của chúng ta cũng sẽ thẳng, không dựa dẫm, không cúi mặt. Cái cột sống của chúng ta là một cái trục vô cùng quan trọng. Sau này, hôm sau chúng ta sẽ có một cái chủ đề, đó là thấu hiểu về cột sống của chúng ta. Làm thế nào để giữ cho cột sống của chúng ta thẳng thì cuộc đời của chúng ta cũng sẽ gì? Sẽ thẳng. Còn cột sống mà chúng ta cong thì cuộc đời chúng ta cũng sẽ gì? Cong queo. Được không ạ? Cho nên là ngồi cố gắng thẳng lưng, đi cũng cố gắng đi đứng ngẩng vai, thẳng đầu. Tất cả những cái động tác đó vô cùng quan trọng để bảo vệ cái cột sống của chúng ta, bảo vệ cái trục thần kinh của chúng ta, cái đường dẫn truyền cao tốc, tất cả những cái sợi thần kinh của chúng ta. Nếu chúng ta không, chúng ta sẽ bị ảnh hưởng. Chỉ cần tập thôi, hôm sau thì chúng tôi sẽ có những chuyên gia hướng dẫn cho chúng ta các động tác xoay hông giữ trục, các động tác tác động cột sống để giúp cho chúng ta có thể kéo dài 2 đến 3 cm, có được không? Có ai muốn là cao 2 cm, 3 cm không? Giơ tay. Hôm sau chúng tôi sẽ có những chuyên gia mà giúp cho quý vị tăng được vài 3 cm đó. Được không ạ? Nhưng mà rất đơn giản. Tự chúng ta có thể làm. Được không? Cho nên là và nhớ cho bác Sâm này, hãy tập nhưng mà phải tìm cái ngưỡng phù hợp của mình. Đừng có đua theo những người trẻ mà chúng ta sẽ bị tổn thương. Không được quá sức. Quá cố sẽ là gì? Cố quá là sẽ thành quá cố, đúng không ạ? Và nhớ cho bác Sâm một câu thế này này. Dùng tâm để điều ý, dùng ý để điều khí, và dùng khí để điều huyết. Tâm, ý, khí, lực. Tập cái gì thì tập, mà phải tập được tâm lực, tức là bắt buộc chúng ta phải định tâm. Tất cả các bác có tuổi rồi thì bác Sâm khuyên là chúng ta hãy dành một ngày 10-15 phút để tập ngồi thiền, 10-15 phút để chúng ta tập thở luyện khí, 10 đến 15 phút để chúng ta tập vận động phù hợp, có được không ạ? Nó rất là tuyệt vời, vi diệu. Tâm, ý, khí, lực. Được chưa? Còn tất cả các cái chương trình, các cái môn tập hiện nay người ta đang tập trung vào gì? Vào thể lực, chứ không tập trung vào tâm lực, tập trung vào khí lực. Đó. Và một cái vấn đề mà bác Sâm lúc nãy nói, đó là cái vai trò của nước hydrogen ion kiềm với bệnh xương khớp thì nó như thế nào? Một cái điều tưởng chừng như nó không liên quan gì với bệnh xương khớp, nhưng nó lại rất quan trọng, có thể hỗ trợ được cho bệnh xương khớp vô cùng tuyệt vời. Nước hydrogen ion kiềm có khả năng trung hòa các axit dư thừa để đảm bảo cân bằng axit bazơ trong cơ thể, để đảm bảo không bị mất canxi trong cơ thể. Thứ hai là chống oxy hóa, nước hydrogen nó loại bỏ các cái độc tố và chống oxy hóa. Thứ ba là bổ sung khoáng chất một cách tự nhiên. Nhớ là bổ sung khoáng chất một cách tự nhiên và cải thiện tuần hoàn, từ đó giảm viêm và đau khớp. Thì mọi người sẽ từ trước cái này sẽ không biết được là tại sao nước hydrogen ion kiềm lại có thể cải thiện được cái sức khỏe về xương khớp. Như vậy chúng ta hiểu cái chỗ này không ạ? Nó rất là gì? Rất là rẻ, rất là dễ sử dụng, không có cái gì là khó khăn cả, có được không? Sáng ngủ dậy uống 1 ly nước hydrogen ion kiềm, có được không? Trưa ngủ dậy uống 1 ly nước hydrogen kiềm, có được không? Trước khi đi ngủ 1 tiếng uống 1 ly nước kiềm, có được không? Nó rất đơn giản nhưng nó giúp cho chúng ta nhớ là có những thứ tưởng chừng như rất đơn giản nhưng chúng ta lại hay chủ quan.
đó là thở như thế nào cho đúng, uống như thế nào cho đúng, ăn như thế nào cho đúng, thì tất cả mọi cái của chúng ta đều được giải quyết một cách rất đơn giản và nhẹ nhàng. Có được không ạ? Đó, đây. Lợi ích lâm sàng là được chứng minh, các nghiên cứu lâm sàng cho thấy nước hydrogen kiềm có thể giúp giảm điểm đau, giảm cả cái phản ứng viêm và tăng mật độ xương sau 6 tháng sử dụng đều đặn. Đó. Bệnh nhân gút thì giảm tần suất cả cơn đau cấp 40%. Tất cả những cái trường hợp mà bị gút thì kiềm hóa máu là một trong những phương pháp vô cùng hiệu quả để đào thải axit uric ra ngoài, để hạn chế các tình trạng lắng đọng axit uric. Chỉ cần điều chỉnh chế độ ăn, chuyển từ ăn động vật sang ăn thực vật, uống nước hydrogen ion kiềm, luyện tập nhiều để ra mồ hôi, ngay và lập tức cơn gút sẽ được giảm. Có đơn giản không ạ? Chuyển từ ăn gì? Ăn động vật sang ăn thực vật. Chuyển từ uống nước bình thường sang uống nước hydrogen ion kiềm. Chuyển từ lười vận động thành vận động nhiều để ra mồ hôi, ngay và lập tức axit uric sẽ giảm. Có đơn giản không ạ? Đơn giản, nó không chịu làm. Mà là gì? Bác sĩ ơi, kê cho em một loại thuốc tốt nhất để em uống cái là đỡ đau liền. Đang đau nhiều thế này, nhưng mà cho một viên thuốc là ngay và lập tức cơn đau sẽ giảm đi 30 phút. Và như vậy là khoái rồi, tao cứ ăn tẹt ga để tao uống thuốc. Có không? Ăn lòng lợn này, tiết canh này, đủ thứ ăn vào, sau đau lại uống thuốc, rồi là tôm hùm, rồi là tôm mực cái ăn xong là lại uống thuốc. Có rất là nhiều người đi nhậu xong là bắt đầu trước khi đi nhậu là uống viên thuốc điều trị gút đã. Như vậy thì bố bác Sâm cũng bỏ tay chứ không phải là bác Sâm, đúng không ạ? Nhưng nếu như gút mà gây nên viêm khớp, một là uống nước kiềm cho bác Sâm thật chuẩn, thứ hai là điều chỉnh chế độ ăn sang chế độ ăn thuần thực vật, thứ ba vận động để ra mồ hôi thật nhiều, ngay lập tức axit uric trong máu sẽ gì? Không giảm mới là lạ chứ. Đó. Và thông nghiệp và hành động phòng bệnh. Sức khỏe xương khớp là nền tảng sống. Hãy ăn uống kiềm hóa, vận động 30 phút ngày, tránh thuốc lá, rượu bia, kiểm tra sức khỏe định kỳ, đo mật độ xương. Và thấy hay thì đừng giữ cho mình, mà hãy chia sẻ thêm cho nhiều người. Được không ạ? Có được không? Và kết hợp điều trị y học hiện đại để kiểm soát các cái triệu chứng, y học hiện đại để cải thiện cái nền tảng, và nước hydrogen ion kiềm hỗ trợ giảm viêm, giúp điều trị hiệu quả tối ưu. Đây là phác đồ điều trị gì? Phức hợp. Khi nào thì chúng ta dùng thuốc Tây, khi nào thì chúng ta dùng y học hiện đại, và chúng ta sử dụng nước hydrogen ion kiềm như thế nào để hỗ trợ một cách gì? Tối đa. Chúng ta hiểu không ạ? Và cuối cùng, hành động ngay từ hôm nay. Đặt mục tiêu, một là tối thiểu 2 lít nước hydrogen ion kiềm một ngày. Thứ hai, bổ sung 5 phần rau và 2 phần trái cây. Và ăn thì nhớ cho bác Sâm đó là gì? Thực vật toàn phần, tươi sống, đa dạng, đủ màu sắc theo vùng miền và theo mùa chiếm 80%. Có nghĩa là 8 phần kiềm, 2 phần 20% là thực phẩm axit. Còn nếu tốt hơn là 100% thực phẩm từ thực vật thì nó rất là tuyệt vời. Đó, bổ sung đầy đủ vi chất, bổ sung canxi, vitamin D, K2 và magie. Bởi vì trong chế độ ăn của chúng ta hiện nay không cung cấp đủ. Và theo điều tra thì chúng ta đang thiếu 50% nhu cầu canxi và các chất vi khoáng mỗi ngày. Cho nên là gì? Đặc biệt ở đây, nhưng ai đang còn bố, còn mẹ thì hãy mua những loại canxi tốt nhất về trả lại trong xương cho bố mẹ mình, có được không ạ? Có được không? Đó là cách để chúng ta báo hiếu cho bố mẹ khi còn có gì? Có thể, được không ạ? Tập thể dục nhẹ nhàng 150 phút mỗi tuần. Có nghĩa là 7 ngày chia ra thì mỗi ngày chúng ta hãy dành cho bác Sâm khoảng gì? 30 phút tập thể dục thôi. Có khó khăn quá không? Quan trọng nhất là gì? Tập đúng, tập đủ và tập gì? Tập đều. Ngày hôm nay nghe bác Sâm là về rất là chăm chỉ, nhưng mà được 37 gì? 37 chưa được 21 đâu. Nếu mà người nào tập được 37, 21 đó là điều lý tưởng rồi, bởi vì sau 21 ngày nó sẽ tạo nên cái thói quen tốt rồi. Nhưng mà chúng ta là gì? 37 gì? Cho nên một
trong những cái mà chúng ta hãy thay những thói quen xấu bằng thói quen tốt mỗi ngày. Một ngày dành ra cho Bắc Sâm 15 phút để thở đúng, hít thở sâu bằng cơ hoành. Mỗi ngày hãy dành cho Bắc Sâm 15 phút để thiền định, để quay trở về bên trong, kết nối với bản thân mình, yêu thương bản thân mình, bớt gì buôn chuyện đi. Chúng ta buôn chuyện quá nhiều, chúng ta nói chuyện với hàng xóm, chúng ta làm đủ thứ, nhưng mà là kêu 15 phút để ngồi thiền, bảo tao không có thời gian. Tất cả mọi người chúng ta, mỗi người ai cũng có 24 tiếng giống nhau cả. Điều quan trọng nhất là chúng ta sử dụng 24 tiếng như thế nào để hiệu quả. Vậy thì 15 phút ngồi tập thở sâu, 15 phút thiền và 15 phút tập các cái động tác nhẹ nhàng, được không ạ? Nếu như người lớn, trẻ thì có thể chạy bộ hoặc thể đi bộ, hoặc là các động tác mạnh, hoặc là các chị ở đây xinh xinh đẹp đẹp thì tập yoga. Còn các bà, các anh ở chị ở đây thì làm các cái động tác rất đơn giản, đó là dưỡng sinh, khí công, dưỡng sinh, hoặc là tập cả cái thức của Đạt Ma, vẫy tay Đạt Ma giật căng kinh cũng được, vân rất là tuyệt vời, được không ạ? Một ngày 30 phút yêu thương bản thân mình có được không? Hãy làm vì điều đó, đúng không ạ? Rồi, và lên lịch khám chuyên khoa nếu có vấn đề gì về cơ xương khớp, được không? Những cái này có làm được không? Nếu ai cam kết làm được thì hãy giơ tay ạ. Vâng, xin IT cho một cái bức ảnh để nói rằng tất cả những người này sau này gặp lại bác Sâm không kêu em bị đau mỏi xương khớp nữa. Giơ tay ra, mọi người hãy giơ tay lên ạ. Nhờ IT chụp, và tất cả những khuôn mặt này từ nay trở về sau không ai kêu em bị đau mỏi xương khớp nữa. Rồi, cảm ơn tất cả mọi người. Vâng. Và như vậy thì cái chương trình chia sẻ cái chủ đề chăm sóc sức khỏe xương khớp xin được tạm dừng tại đây. Và một lần nữa xin chân thành cảm ơn ban tổ chức, cảm ơn tất cả quý vị đã cùng đồng hành với bác Sưng trong buổi sáng ngày hôm nay. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn anh. Vâng, và bây giờ thì có ai có câu hỏi gì mà có thể có câu hỏi gì cho bác Sâm không ạ? Đặt câu hỏi gì không ạ? Nếu mà không có câu hỏi gì thì sau chương trình này có ai mà muốn gặp riêng bác Sâm để có thể trao đổi, bởi vì nói đông đôi khi khó nói, đúng không ạ? Cho nên là bác sĩ Sâm trân trọng kính mời lên phòng tầng 4 để có thể những ai mà muốn gặp để trao đổi vấn đề sức khỏe thì sau cái chương trình này, kho buổi này thì chúng ta lên tầng 4, được không ạ? Vâng, một lần nữa xin chân thành cảm ơn tất cả mọi người ạ.